Dạ, xin phép chú cho đặt một câu hỏi chú. Vâng. Là tại vì tôi tập lâu lắm mà không có ấm nóng. Thì cứ thắc mắc hoài mình không ấm nóng, cho nên tập lớp 1 tới 3 lần, lớp 2 cũng 3 lần. Rồi đến gặp được cái lớp 3 online tháng 8. Nhưng mà vẫn không ấm nóng không. Nhưng nghe chú nói là không ấm nóng thì cứ ráng tập chứ đừng có chữa bệnh cho người ta. Nhưng mà tôi gặp những trường hợp nó quá là kiểu như xót xa, lòng mình thấy xót xa, thì mình vẫn làm xong á thì thấy người ta ấm nóng. Mình không ấm nóng gì hết. Mình nói mình nhận vô não, không nghe gì hết, không nghe cảm nhận của mình là có năng lượng vô não. Nhưng mà khi mình truyền, nghĩa là hỗ trợ cho người ta, thì người ta nghe nóng lắm, đúng không? Vâng. Và người ta bớt. Rồi từ đó tôi mới bắt đầu nghe rung động ở trong người. Trước khi tôi cho đi rồi bây giờ tôi mới nhận được, hay không biết có đúng không chú ơi? Đúng rồi. Bây giờ cái mô học NLP là cái bước mà chúng ta còn rất là mới lạ. Chúng ta bước vào đó để rồi chúng ta bắt đầu mới trải nghiệm từ từ. Và khi trải nghiệm rồi mình mới tự tin. Nói chung là vấn đề là chúng ta phải có cái tự tin khi chúng ta làm bất cứ một điều gì. Và cái niềm tin của mình đầy đủ, mình vững mạnh chưa? Tại vì cái tự tin của mình nó điều phối cái năng lượng. Nếu mình nói mình sợ cái là cái năng lượng nó giới hạn liền, mà mình nói mình có tự tin đầy đủ thì cái phần tư tưởng mình nó đi xong với cái điều phối cái phần năng lượng của energy đi theo cái tư tưởng của mình. Cái tình thương mình nó bộc phá lên mãnh liệt thì cái thần năng lượng nó sẽ hữu hiệu bấy nhiêu. Và khi mà mình, một số anh chị em cho chú biết đó là không cảm nhận được cái thời gian đầu, không cảm nhận được gì hết. Nhưng mà chị thấy có sức khỏe có thay đổi không? Đó là cái điều khác biệt đó. Nếu sức khỏe mình thay đổi nè, ăn ngon hơn nè, ngủ ngon hơn nè, đầu óc tỉnh táo hơn. Cũng có còn bệnh chú. Bệnh nghĩa là chỉ có giảm những cái mà mình không tập trung để chữa. Ví dụ như có cái đau cánh tay cũng không nghĩ tới, có đau bị móng chân nó hư, nó thối mà cũng không nghĩ tới luôn. Chỉ có cái bệnh ngứa là cứ tập trung chữa bệnh ngứa là không hết. Tái đi tái lại. Nhưng mà cái mình không cần, mình không quan tâm thì nó hết. Còn cái quan tâm hết rồi. Thì bây giờ đó, trong những cái thời gian đầu tiên đó, trước là vấn đề mà tập trung chưa được hiệu quả đó, thì chị nhờ những anh chị em trong ban tổ chức. Dạ tới 10 người lần chú. 10 người 10 người giúp đỡ luôn đó, từ hồi đó tới giờ toàn lên. Bây giờ sức khỏe chỉ cải thiện khoảng được chừng bao nhiêu %? Mới đây, mới rất gần đây thì cái chuyện ngứa nó giảm rồi. Nhưng mà cũng không biết được, tại vì hồi trước là mấy anh chị em cũng có làm cho mình cũng có thấy giảm, nhưng mà rồi nó tái lại. Nhưng mà lần này thì hy vọng nó được lâu hơn, được tuần lễ rồi. Tuần lễ là không bị ngứa nữa. Dạ. Mà hôm nay là cái da nó cũng đỡ, cái mặt cũng đỡ. Vâng. Thì cũng có thể là từ ngày chị học tới bây giờ là bao nhiêu tháng rồi? Từ hồi tháng 12 đó chú, là lớp 1 trống đồng lần đầu tiên á. Rồi cái lớp 3 là tháng 8. Tháng 3, tháng 8 mới đây thôi. Dạ. Nhưng mà các anh chị hỗ trợ là gần 10 người, 10 mấy người hỗ trợ rồi. Đâu phải là 10 mấy người hỗ trợ một lần hay 10 mấy người hỗ trợ từng người? Từng người. Tức là 1 với 1. 1 với 1 đó. Còn cái chưa kể cái chuyện mà vô nhóm chú truyền với Vũ Quyết truyền không kể. Với lại nữa. Nhận của chú nữa. Nhưng mà nhận của chú thời gian đó cũng hơi căng á, không nó nặng hơn, không biết sao nữa. Thành ra phải rút ra. Một cái vấn đề đó là khi mà mình bước vào mình thực hiện một cái gì đó, mình phải có cái sự hiểu biết. Và khi cái sự hiểu biết mình rồi đó, mình mới nắm vững theo cái đó để mình thực hành. Thì cái tế bào của chúng ta đó, nó nằm trong cái sự chi phối của phần năng lượng não bộ mình rồi. Còn cái phần năng lượng của tư tưởng mình đó gọi là năng lượng của cái sự linh hồn mình đó, nó nằm trong phù thuộc đó. Mà mình chao đảo, mình thiếu niềm tin, mình cũng như là mình không có nắm vững đó, thì cái hiệu quả nó đến chậm lắm. Tại vì nó lệ thuộc mình mà.
Mình là chủ nhân của nó. Mình nói nó nhận thì nó nhận, mình nói nó ngưng thì nó ngưng. Mình điều phối năng lượng thì nó tiếp nhận được, còn không điều phối năng lượng là nó không nhận được gì hết. Thì nó như những đứa con của mình đó, được mình nuôi dưỡng và mình được dẫn dắt và mình dạy dỗ nó, mà mình có đủ bản lãnh không? Cái chỗ đó có đủ niềm tin không? Có đủ cái là cái phần mà can đảm không? Cái đó là đòi hỏi mỗi một người học viên. Trong khi mà chưa lành đó chú, mà tôi giới thiệu nhiều người cô học chưa là giới thiệu được nhiều người. Vấn đề là ở chỗ là tôi rất là mong đợi được nghĩa là hoàn toàn khỏe để mà có thể thuyết phục gia đình nữa. Hiện giờ là gia đình chưa có tin, chưa có học. Lý do là thấy mình đi 8 tháng mà học cà sục cà xịt. Nhưng mà trong khi là mình là mừng rồi, có chút cải thiện là mừng rồi. Rồi bây giờ những công thức là về trở lại thì xuân xuân nè, công thức chữa lành nắm vững này, công thức làm đẹp này, công thức tăng chiều cao nè, thì sử dụng hết những công thức đó. Tại vì mỗi công thức nó sẽ hỗ trợ cho một phần. Nhất là khi mà mình tuổi tác mình lớn, cái đoạn đường phía trước mình đó, mình bị tổn thương nhiều quá, vấn đề sức khỏe, thì mình phải có một cái thời gian để cho cái tế bào nó từ từ nó phục hồi trở lại. Và nhất là mình phải có tự tin. Vì có tự tin, cũng như là chị có cái điện thoại rồi đó, là chị cứ việc sử dụng theo cái sự hướng dẫn đó của người sản xuất cái điện thoại, cứ làm chứ đừng có sợ là không biết tôi gọi ở đây tôi gọi qua bên miền Bắc gọi miền Nam gọi miền Bắc thì không biết nó có được không, rồi gọi qua Mỹ xa quá không biết có tới không. Cái sợ của mình đó, nó làm mình giảm tất cả những cái hiệu năng. Thành ra chúng ta học năng là rất là bỏ cái chữ sợ đi, mà chúng ta lấy cái chữ hiểu, lấy cái chữ hiểu này và thực hành là thành công rồi. Thì mong rằng chị sẽ nắm được cái chữ hiểu này và chị thực hiện trong cái niềm tin, trong cái sự đó là quyết đoán thì sẽ hiệu quả nha. Quyết đoán, người ta được tôi sẽ được. Giống như anh Hùng, anh nói người ta tập 3 tháng 4 tháng, 1 ngày 2 ngày người ta được, tôi tập 8 tháng cũng chưa được mà giờ được rồi. Nhưng mà phải kiên trì và quyết đoán. Anh Hưng nói thành ra cố gắng nữa. Anh Hưng rồi, anh Hưng chứ anh Hùng. Anh nói là người ta học vô cái ta được rồi, mà tôi tại sao tôi không được? Nhưng mà nhất định phải được, tại vì cái quan điểm của anh là người ta được tôi sẽ được. Thì chính vì cái điều đó nó tạo cho một cái động lực để cho những cái tế bào nó. Nhưng bây giờ vẫn không nóng ấm mà có nghe rung động chứ, giống như nãy chú làm là toàn thân rung động luôn. Giờ tốt. Có khi mới nghĩ chữ hợp nhất thôi là đã rung động rồi. Thì cái hệ cảm biến của chị bắt đầu nó hoạt động dưới cái tần suất nó là mỗi ngày mỗi tốt hơn. Thì sau cái thời gian mà nó ổn định rồi đó, bắt đầu nó mới phát huy được. Cũng như là mà tôi làm cho một bệnh nhân ung thư mà bị di căn phổi ấy, chú, là họ toát mồ hôi luôn á. Thì những cái chất độc trong người của mình á, nó sẽ đưa theo cái đường mồ hôi. Thì có nghĩa là nó cũng hiệu quả, không cho chuyện nóng ấm thôi, không quan tâm. Tại vì hệ cảm biến của chị nó chờ hoài nó chưa phục hồi, nó cho nó thời gian nha. Nhưng mà chị tập trung đúng theo cái phương pháp, cái thời lượng đó, đúng đủ điều là chị sẽ được lợi ích đủ điều. Cảm ơn chú nhiều. Cảm ơn rất nhiều. Niềm tin nha, chị phải lấy là niềm tin và cái sự hiểu của chị là bỏ chữ sợ đi, lấy cái chữ hiểu rõ ràng, minh định đó và thực hành là chắc chắn là sức khỏe cải thiện nhanh hơn. Có khi tôi chờ hoài không được. Có khi chờ hoài không được thì muốn sống hòa bình với bệnh. Không, mình cải thiện được. Bởi vậy cái chưa gì hết là chị đã bỏ cuộc rồi. Không được bỏ cuộc. Chị phải giống như anh. Nhưng mà bớt rồi chứ. Thì bây giờ phải tiếp tục nữa. Tức là có cái gì đó mình mong đợi thì nó không tới, nhưng mà khi mình muốn hòa bình với nó thì nó lại đi. Thì mình phải nói là tôi không phải ép các bạn, mà tôi hỗ trợ các bạn, và các bạn sẽ làm tốt nhất để giúp cho các bạn và giúp cho tôi. Khi mà ép nó đâu có chịu đâu, cái tế bào nó có ép hết bệnh không được thôi, kệ nó đi, tự nhiên nó bớt. Cái gì của tôi là tôi đưa hết tình thương cho các bạn, mà trong tình thương này nó có cái năng lượng energy đó, các bạn lấy hết cái này cho tôi đi, tình thương của tôi đó tôi gửi đến các bạn với cái sự là giống như mình nói là trân trọng và yêu thương đó.
Gửi đến và gửi bằng cái tình thương, chứ không phải gửi đến ê lấy đi, ê nhận đi, ê làm đi. Mình dùng một cái trạng thái gọi là thân thiện và trân trọng thì sẽ có hiệu quả lắm, nhất là năng lượng gốc là như vậy. Rồi chúc chị thành công nhé. Bây giờ thời gian chúng ta đã chấm hết rồi. Hẹn lại tất cả anh chị em trong cái chương trình kế tiếp. Chú chào Khánh Duy, chào cô Kim Sen, cô Trung Thuận và chào tất cả anh chị em đã đến với livestream ngày hôm nay.